Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. Đại lý của bạn chọn nhà như thế nào? Trong nhà này chắc chắn không sạch sẽ. Chúng tôi ngủ mỗi tối. Có người nhìn chằm chằm chúng tôi. Sao họ lại đến đây? Trước đây không phải là không có vấn đề gì. Thậm chí còn gọi điện thoại và ăn với người bán nhà. Có lẽ cặp đôi này có vấn đề về tâm thần. Tên tôi là Thanh Phong. Chuyện này đang làm việc ở công ty nhỏ của tôi. Thật không dễ dàng trở thành tiêu quan mới thuận lợi đón xe. Không ngờ lại có rắc rối tìm đến cửa. Nói tôi bán nhà giết người. Thưa bạn, nhà của chúng tôi ở đây. Tất cả đều đã kiểm tra với bên bán. Xin bạn yên tâm, không thể là nhà có người chết. Bạn nói không phải là hữu ích sao? Những gì chúng tôi nhìn thấy mỗi đêm còn có thể là giả không? Họ làm thế này mỗi ngày. Kinh doanh sợ là làm không được. Chỉ có thể để chú Mao xử lý. Xin chào, chúng tôi là cảnh sát của Cục Công an đường phố này. Xin vui lòng mô tả chi tiết chuyện gì đã xảy ra. Chúng tôi đã mua một căn nhà cũ ở chỗ họ. Ngôi nhà này bị ma ám. Chúng tôi không thể sống được. Tôi nghĩ họ có vấn đề về tinh thần. Nên đến chỗ tâm linh. Và mỗi ngày làm cho chúng tôi ở đây không mở cửa được nữa. Được rồi, cụ thể chúng tôi sẽ tìm hiểu tình hình. Xin hãy yên tâm chờ đợi. Thưa bạn, chúng tôi đã đến thăm rồi. Thật sự không có gì. Và hệ thống nội bộ hiển thị khu vực này không có vụ giết người nào. Vì vậy, xin đừng gây rắc rối nữa, ảnh hưởng đến hoạt động bình thường của cửa hàng. Ngay khi tôi nghĩ chuyện này đã kết thúc, một ngày sau, họ lại đến. Ai sẽ quan tâm đến trung gian lừa đảo này? Trong nhà bán có ma. Làm thế nào để sống ở đây? Phải kiểm tra cho chúng tôi. Bồi thường cùng với phí tổn thất tinh thần. Ôi tuyệt vời, thực sự tuyệt vời. Hai bệnh nhân tâm thần. Mọi người nghĩ cách nào đi. Theo bọn họ như vậy, chúng ta sẽ không thể làm ăn nữa. Tháng sau đều chờ cặp đất đi. Nếu họ nói những ngôi nhà đó là nhà giết người, vậy chúng ta sẽ ở lại thêm 2 đêm nữa. Nếu chúng ta đều cảm thấy bình thường, vậy thì không phải là nhà không bình thường đâu, là bản thân họ không bình thường. Vẫn là lão đại có cách. Đến lúc đó xem hai người còn làm thế nào nữa. Nếu nhà là do đại đương gia bán đi, ý tưởng cũng là do đại đương gia nghĩ ra, vậy thì nhiệm vụ khó khăn này giao cho bạn. Đại đương gia, đừng nói đó không phải là người nghèo, cho dù đó là người nghèo tôi cũng không sợ. Và thực sự muốn kiểm tra, tổn thất cũng được khấu trừ. Nếu không tiếp tục gây rắc rối, tổn thất sợ còn tồi tệ hơn. Tôi sẽ đi tìm họ để thương lượng chuyện này. Vậy thì ngủ 2 đêm như các bạn nói đi. Thật sự có vấn đề, bán nhà phải đến kiểm tra. Cuối cùng cũng đưa đi rồi. Tần Phong, tôi đã mang cho bạn một số camera HD. Tiếp theo sẽ mời bạn. Nếu nó bị ám ảnh, hãy gọi cho tôi. Tốt nhất là một con ma nữ. Lão tử cả đêm làm nó. Ha ha. Có gì vất vả. Cứ coi như nghỉ 2 ngày đi. Cuối cùng cũng đến khu phố này. Kể từ khi cặp đôi đó đã đi, tôi muốn xem bên trong có chuyện gì. Bạn trẻ, bạn không đến từ khu phố của chúng tôi phải không? Không, tôi không ở đây. Nhưng tôi bán một số căn nhà ở đây. Mua nhà nói nhà có vấn đề. Tôi đến ở 2 đêm xem có vấn đề gì không. Là cái trước mặt 5 dấu trừ 25 dấu trừ 2. Có phải là bán đi nửa năm trước không? Phải, bạn luôn sống trong khu phố này đúng không? Bạn biết căn nhà đó. Khi khu phố này mới được xây dựng, tôi và ông già đã chuyển đến đây. Tôi đã sống ở đây 20 năm. Bạn có biết chuyện gì xảy ra ở khu này không? Ví dụ như, căn nhà này bán được tổng cộng 2 lần.
Một lần là bạn bán đi, một lần là bán 15 năm trước. Sau lần bán đầu tiên, ngôi nhà đó chưa từng có người ở. Phải không? Ngôi nhà này đã được bán một lần rồi, nhưng người bán không nhắc với tôi. Mặc dù bán mấy lần không ảnh hưởng, nhưng sao mãi không có ai ở? Căn nhà này đến nay vẫn chưa được cho thuê sao? Chưa từng thuê. Lúc nào cũng trống rỗng. Chàng trai trẻ, không có gì để sống trong ngôi nhà đó. Về sớm đi. Cuối cùng, phải mở hàng ngàn camera. Nhưng tất cả đã được đóng gói xong rồi. Bây giờ cũng không còn sớm nữa. Chơi hai trò thì phải nhanh chóng đi ngủ. Tối nay không mang theo chìa khóa à? Không đúng, bây giờ tôi không ở nhà của tôi. Và tôi không có bạn cùng phòng. Huống chi bây giờ là nhà người khác. Vậy đó là ai? Bên ngoài là một cô gái mặc váy đen. Bạn tìm ai? Tôi tìm Lý Tú Mai. Lý Tú Mai có ở nhà không? Theo tôi hiểu, lợi nhuận của ngôi nhà này, chủ nhà. Nhưng không liên quan gì đến cái này, hình thức đều khác nhau. Bạn tìm nhầm chỗ rồi. Ở đây không có Lý Tú Mai. Người này có vấn đề gì không? Nói cô ta tìm nhầm chỗ rồi, sao còn không đi? Quên đi. Lát nữa cho nước vào rồi lại xem nhé. Vâng. Cuối cùng cũng đi rồi, có thể tiếp tục ngủ. Vâng. Tôi làm gì? Phòng ngủ được chuyển vào phòng khách. Có ai vào đây không? Cái quái gì đây? Dấu 11 măng này rõ ràng là do giày cao gót dẫm lên. Và đến cửa phòng ngủ thì dừng lại. Con mẹ nó, đáng sợ. Ôi, có thể tính là... Dấu chân đó có thể là đêm qua cô gái gõ cửa để lại. Chẳng lẽ cô ta vào nhà lúc nửa đêm khi tôi đang ngủ? Mở cửa ra. Nhưng cơ thể nhỏ bé của cô ấy làm sao có thể đưa tôi vào phòng khách được? Bạn ơi, bạn trả lời đi. Đại đương gia, xem ra mấy giờ rồi? Không ngủ à? Đi nào. Bên này tôi xảy ra chuyện rồi. Bạn làm gì thế? Bạn ngủ của bạn, có chuyện xảy ra với anh trai tôi phải xuống ngay. Ông chủ Mạnh, đừng cúp điện thoại, tôi hơi sợ. Được, bạn đợi đã. Tôi sẽ tới ngay. Chuyện gì vậy? Tại sao bạn lại gặp quỷ? Vì vậy, tôi thở phào nhẹ nhõm, nói với anh ta tất cả những gì đã xảy ra. Bạn đùa tôi à? Nghe này, tôi đang đùa đấy. Tôi chạy ra ngoài mà không mang giày. Máy tính của tôi còn không mang ra. Bạn nói nửa đêm có người gõ cửa. Bạn nói bạn ngủ trong phòng khách. Tôi cũng tin khi mở tivi. Nhưng bạn nói có dấu giày 11 măng trên sàn nhà. Bạn có hoa mắt không? Vậy nếu không hai chúng ta quay lại xem thử. Đôi giày bạn nói, ở đâu? Trước đó rất nhiều dấu giày. Tôi thấy rất rõ ràng. Sao lại hết rồi? Tôi thực sự tin vào đôi giày của bạn. Đại đương gia, bạn thật sự lừa tôi đến đây. Bạn ác vừa thôi. Nếu tôi chơi bạn, tôi sẽ vô sinh mà vẫn đầy đủ con cháu. Hãy để anh ta xem trực tiếp camera giám sát. Cuối cùng, chúng tôi bắt đầu phát sóng camera giám sát vào sáng sớm. Không ngờ chuyện lạ lùng lại xảy ra chuyện gì. Tôi đi ra khỏi phòng như đang mộng du. Sau đó bật tivi lên và bắt đầu xem. Mãi đến 5 giờ mới thức dậy. Bạn ơi, trong video này cũng không tìm thấy những gì bạn nói. Dấu chân 11 măng. Gần đây bạn có bị quá nhiều áp lực công việc không? Nếu không tôi sẽ cho bạn nghỉ 1 tuần. Ra ngoài đi dạo rồi quay lại. Hoặc là đợi trời sáng chúng ta đến bệnh viện xem. Tôi cũng không biết từ khi nào tôi bị mộng du. Nhưng tôi thề với bạn, tôi thực sự đã thấy dấu chân 11 măng. Nhưng tôi không hiểu tại sao camera giám sát không quay được. Như vậy đi, chúng ta nói với chủ nhà là ngủ 2 đêm.
Vậy tối nay tôi sẽ đến ngủ với bạn. Nếu bạn có thể thấy dấu chân 11 măng, vậy thì chắc chắn tôi cũng có thể nhìn thấy được. Vì vậy, 8 giờ tối hôm đó, sau khi tôi hẹn với Mạnh Diệp Phàm, lại cùng nhau trở về căn nhà đó, trò chuyện trong khi ăn. Tối nay không ai ngủ cả. Tôi muốn xem có gì lạ. Chuyện gì xảy ra? Đừng nói tôi không tin những thứ có quỷ thần. Cho dù thật sự có quỷ, mạng của tôi lại để cho nó chết một lần nữa. Chúng ta đến phòng ngủ chính rồi. Có người gõ cửa. Ai mà đến gõ cửa vào nửa đêm chứ? Muốn chết hả? Lại là 12 giờ sáng. Mẹ nó, không phải lại đến tìm Lý Tú Mai sao? Chờ đã, để tôi xem trước. Quả nhiên lại là cô gái hôm qua. Tôi nói, lần này nên tin đi. Lần trước là tìm Lý Tú Mai. Tối qua bạn đã nói rõ với cô ta rồi. Ở đây không có Lý Tú Mai. Cô ta có vấn đề gì không? Đừng đến nữa. Không có ai ở đây cả. Đừng làm phiền người ta nghỉ ngơi. Cô gái này nhìn cũng quá kinh người. Da không có màu máu. Cô ta đột nhiên đi theo hướng của phòng ngủ làm gì? Muốn gì? Có bệnh, quấy rối chúng tôi một lần nữa, tôi sẽ gọi cảnh sát. Là nữ nên có vấn đề ở đây. Nhưng dù sao chúng ta cũng sẽ ở lại đây một đêm. Về ngủ đi. Nếu không chúng ta đổi phòng khác ngủ. Mẹ nó vừa bị cô gái đó làm phiền. Tôi không muốn ngủ ở đó nữa. Đại ca, vậy hai vợ chồng chỉ là cảm thấy phòng ngủ chính có vấn đề. Nếu chúng ta không đến phòng ngủ chính, đến đây làm gì? Nếu không chứng minh được phòng ngủ chính thì không thành vấn đề. Phí trung gian của ngôi nhà này hết rồi. Khả năng kiếm lời của cửa hàng chúng ta cũng sẽ bị ảnh hưởng. Bạn còn phải mất 12.000 nữa. Vào đi. Người này thật sự là chất lượng giấc ngủ tốt. Cửa đã bị khóa rồi. Chắc là không có vấn đề gì đâu. Không được. Vừa rồi uống quá nhiều, muốn đi vệ sinh. Sao xung quanh lại có tiếng động? Tôi lại không còn mơ nữa. Và dấu chân 11 măng biến mất. Lại xuất hiện ở vị trí ban đầu. Nhưng đây là hướng ngược lại rồi. Giống như đi ra ngoài. Đến đây xem đi. Nó ở đầu kia của ghế sofa. Cầm điều khiển từ xa nhìn chằm chằm vào tivi. Mạnh Diệp Phàm mau tỉnh lại. Mẹ kiếp, mẹ kiếp. Cái quái gì, thật đáng sợ. Phàm, chạy nhanh như vậy, chờ tôi với. Làm sao có thể? Làm sao có thể? Tôi ngủ rất ngon trên giường. Có vẻ như một người can đảm như anh ta cũng không chịu nổi chuyện này. Nhà ông chủ cổ sẽ không xảy ra chuyện gì đâu. Nhà là bạn bán. Bạn hỏi tôi có ích gì? Tôi còn muốn hỏi bạn không? Tôi chắc là không sao, nhưng bây giờ tôi không dám đảm bảo. Dù sao, tôi đã hỏi người bán trước đây. Người bán nói không có chuyện gì xảy ra. Ngay cả cảnh sát cũng nói không sao. Vì vậy, chắc chắn có một lỗ hổng trong đó. Khốn kiếp thật. Chuyện này bây giờ không dễ xử lý. Xem ra căn nhà này đã bị hủy. Nhưng vấn đề cơ bản không còn là không trả lại phòng. Kiểm tra không có gì to tát, hoàn lại phí trung gian. Nhưng nếu người mua muốn kiện, vậy thì chúng ta không chỉ hoàn lại tiền, còn phải kiện tụng. Chắc chắn có vấn đề với ngôi nhà này. Bạn cũng nên thấy những dấu chân 11 măng đó. Tôi chưa bao giờ bị mộng du cả. Vừa tỉnh dậy đã nhìn thấy thứ đó. Dấu chân đó thật đáng sợ. Bây giờ chúng ta chắc chắn không dám về phòng nữa. Vì vậy, chúng tôi chỉ ở lại cho đến khi trời sáng. Vừa mới hồi phục, vội vàng gọi hai thực tập sinh đến đây. Hai vị lãnh đạo, chúng ta làm gì ở đây? Cho khách hàng xem nhà không? Không phải đưa khách hàng đi xem, là chúng tôi đi xem. Căn nhà mà đại đương gia bán nửa năm trước. Thật sự có vấn đề. Bên trong không sạch sẽ. Không sạch. Nếu không nhờ công ty dọn dẹp nhà cửa đi dọn dẹp một chút. Dọn dẹp cái đéo gì? Ý tôi là bên trong bị ma ám. Bốn chúng tôi đã trở lại tầng trên, dấu chân lại biến mất. Các bạn cùng xem camera giám sát nhé. Chờ chúng ta nhìn thấy cảnh tượng ở cửa, thật là sợ hãi. Mẹ kiếp, chuyện này thật đáng sợ. Cái này không có gì cả. Không ngờ, hôm qua khi mở cửa không phải là như vậy. Trong không gian, chỉ có tôi và ông chủ Mạnh đứng gần cổng chính. Và không có ai bên ngoài cổng.
Tại sao có tiếng gõ cửa trong camera giám sát? Bên ngoài không phải không có ai sao? Bạn có ngốc không? Chắc là có người chơi khăm, gõ cửa xong rồi chạy đi. Tòa nhà của tôi thường có trẻ em làm như vậy. Nếu như sự thật là như vậy thì tốt rồi. Bạn có bao giờ quên tôi? Thấy một cô gái đứng ngoài cửa. Nhưng bây giờ không thấy dấu vết của cô gái. Ông chủ, ông đang nói chuyện với ai vậy? Tối qua có người gõ cửa, một cô gái. Cô gái kia hôm trước cũng đến gõ cửa, nói tìm một người phụ nữ tên là Lý Tú Mai. Và tôi đã nhìn thấy cô ta. Nhưng tại sao camera giám sát không hiển thị? Làm sao có thể? Camera đã bắt được cả hai người, sao lại không chụp được cô gái đến gõ cửa? Và tôi không dám nói những gì tôi nghĩ. Chắc là có ma ở đây. Hoặc có người chết ở đây. Điều không thể hiểu được là nếu có người chết trong căn phòng này và cô gái đó là ma, vậy có thể là người chết trong căn phòng này không? Lý Tú Mai trong miệng cô ta, đây là ai vậy? Tiếp theo chúng tôi tiếp tục xem camera giám sát. Quả nhiên phía sau như dự đoán. Lãnh đạo. Hai người cùng nhau mộng du ra khỏi cửa. Thật đáng sợ. Đại đương gia bạn đi đâu vậy? Làm gì trên giường vậy? Tôi đã nghĩ nếu có chuyện gì xảy ra với căn nhà này. Chờ gì? Không có gì trong hồ sơ nội bộ của cảnh sát. Và cảnh sát đã cử người đến thăm khu vực này. Cũng không có kết quả điều tra, chỉ có một lời giải thích. Có người chết ở đây, nhưng không ai biết. Hàng trăm cặp đôi luôn nói, có một đôi mắt đang nhìn chằm chằm vào họ. Và chỉ khi ở phòng ngủ chính, có cảm giác này. Tôi nghi ngờ căn phòng xảy ra tai nạn có thể là phòng ngủ chính. Đúng vậy, đêm đầu tiên ở nhà hai người. Dấu giày tìm thấy là phòng ngủ chính. Đêm thứ hai tôi ở với anh ta. Thì đổi cái khác, hướng như có người đi ra. Xem ra vấn đề chính là ở phòng ngủ chính. Các lãnh đạo, đừng làm chúng tôi sợ. Nhưng hai chúng ta... Hình như tôi không cảm thấy có ai đang nhìn chằm chằm vào chúng tôi. Nhưng họ cũng chưa từng trải qua, hai chúng ta đã trải qua, phải không? Thực ra, tôi cũng nghe thấy rồi. Âm thanh của dấu chân. Nếu thực sự có đôi mắt đó trong phòng này, các bạn nghĩ đôi mắt đó ở đâu? Trong phòng chỉ có 6 bức tường. Sàn nhà và trần nhà đều không thể. Bức tường tủ đầu giường này cũng không có khả năng. Bởi vì bên ngoài bức tường này đã là bên ngoài của ngôi nhà, tường không dày. Độ dày của mặt có cửa tự nhiên cũng không thành vấn đề. Đáng ngờ nhất là bức tường tủ quần áo. Vâng, mọi người có để ý không? Không gian phòng ngủ chính không bình thường. Diện tích giống như phòng ngủ thứ hai. Nhà bình thường đều là phòng ngủ chính lớn hơn phòng ngủ thứ hai một chút. Đúng là bố cục của ngôi nhà này không bình thường. Bức tường này ước tính độ dày có thể đạt đến 1 mét rồi. Đại đương gia có vấn đề gì không? Vãi, đại đương gia, bạn làm hỏng là phải đền tiền đó. Có gì đó đang chảy ra từ bức tường này. Vết thối giữa. Có vẻ như chuyện này phải báo cảnh sát. Tôi sẽ liên hệ mua nhà trước, bảo anh ta đến đây ngay. Ông Hồ, bây giờ chúng ta có thể bàn chuyện trả phòng rồi. Khi nào rảnh? Đồng ý trả phòng rồi. Được rồi, đến ngay. Bạn. Cái gì với cái búa và cái xà beng vậy? Ông Hồ, để tôi hỏi ông một câu. Tủ quần áo này, nó đã ở đây trước khi các bạn chuyển đến đây phải không? Đúng vậy, lúc đó vẫn là phòng bạn đưa chúng tôi đến xem. Tủ quần áo này không phải ở đây sao? Tôi và vợ tôi xem tủ quần áo này vẫn còn nguyên vẹn. Thêm vào đó, sau khi cải tạo cũng thiếu tiền nên vẫn dùng. Giờ tôi sẽ đập cái tủ này. Bạn sẽ không bắt tôi đền tiền phải không? Đập nó đi, cái này tốt, bạn đập nó làm gì? Bên trong bức tường phía sau tủ quần áo này, có thể giấu một cái xác. Chúa ơi, trên bức tường này có một bức tường hình người. Tất cả đều vỗ tay. Thực sự có một cái xác được giấu trong bức tường này. Không gọi cảnh sát. Tôi đang ở trong tường phòng cũ bán đi. Tìm thấy một xác ướp cũ. Sau khi cảnh sát đào lên, tôi phát hiện ra mình đã từng gặp cô ta. Chiếc váy dài màu đen và giày cao gót màu đỏ này. Cô gái đến gõ cửa sáng nay. Ăn mặc giống hệt nhau.
Mùi này cũng quá hôi. Họ chỉ cảm thấy hôi thối. Cả hai chúng ta, hôm qua tôi đã thấy người đó xuất hiện ở cửa. Miệng. Các bạn thật sự là thiếu đạo đức. Bán cho tôi một ngôi nhà tồi tàn như vậy. Lại mắng nữa. Tổ tiên 18 đời đều không giữ được nữa. Chúng ta ở đây cũng quá xa rồi, chỉ là một người trung gian. Tai nạn này, chúng tôi không biết phải nói thế nào. Ngày này tôi và Mạnh Diệp Phàm không ngừng nghỉ. Đầu tiên chúng tôi đến khu vực danh lam thắng cảnh, hợp tác với cảnh sát xong, có thể đã bỏ đi, nhưng ông hồi đó không chịu buông tha cho chúng tôi. Đừng đi! Các bạn vừa có thể chủ động nói trả phòng. Hơn nữa tai nạn này phải bồi thường cho chúng tôi. Tổn thất 200.000, bao gồm trong đó là phí cải tạo và tiền tổn thất tinh thần cho tôi và vợ tôi. Đối phương không có gì để nói. Về tình cảm và lý trí, bên bán nhà phải trả lại cho người ta, bởi vì bán là nhà ma. Vậy bồi thường lớn như vậy thực sự hơi quá rồi. Không, thưa ngài. Chúng tôi đóng vai trò trung gian để kiểm tra cho bạn. Không có gì sai cả. Nhưng tổn thất 200.000 này, có liên quan gì đến bên trung gian? Là người bán cố tình giấu đi. Đừng tranh cãi nữa. Các bạn hợp tác, cuộc điều tra đã kết thúc. Vụ này không liên quan đến các bạn. Có thể đi. Tranh chấp giữa bạn là tranh chấp dân sự, để giao cho đồn cảnh sát khu vực xử lý. Thế thôi, chúng tôi đã làm trung gian ở đồn cảnh sát cả ngày. Trời tối cũng không có kết quả hòa giải. Nghe tin tức của cảnh sát, người bán đã được chuyển đi rồi. Một khi bán nhà có liên quan đến vụ án, không có gì bất ngờ, mua nhà phải trả phòng không rắc rối lắm. Mấy người vô đạo đức chờ đi. Tôi phải kiện các người. 505, 0 giờ 22 phút 0 giây, 100 để đến nhỏ hơn 0 giờ 22 phút 3 giây, 366. Ngày mai tôi sẽ ra tòa kiện các người. Phòng không phải là tổn thất quá lớn đối với chúng tôi. Chúng tôi sợ bị kiện. Một khi bị kiện, đối với những người làm kinh doanh, đó là điều làm tổn hại đến kinh doanh. Cái này chết người. Có lẽ sau này công việc kinh doanh của chúng tôi sẽ khó khăn. Trước đây ông tôi nói với tôi, người nhà chúng tôi không thích hợp làm ăn. Làm kinh doanh chỉ định sẽ xảy ra chuyện. Trước đây tôi không tin. Bây giờ tôi tin. Một khi vụ kiện này xảy ra, có lẽ cửa hàng của tôi phải đóng cửa. Không có cách nào, chúng tôi phải vậy. Hôm nay mệt quá. Về nghỉ ngơi đi. Được rồi, phía sau tháo dỡ đi. Ngủ trên giường của chính mình là thoải mái. Cũng không cần lo lắng nửa đêm có thứ gì đó đến gõ cửa. Ngôi nhà này, tôi sẽ không bao giờ đi nữa. Bên trong có cái gì cũng không liên quan gì đến tôi. Mẹ kiếp, sao lại có tiếng gõ cửa? Tôi đang ở nhà mình. 12 giờ sáng. Đó là 12 giờ sáng. Thật sự có chút quá đáng. Ai cơ? Tôi tìm Lý Tú Mai. Lý Tú Mai có ở nhà không? Nhưng tất cả đều về nhà rồi. Tại sao cô ta lại đến? Cô gái này là ai? Chúng tôi đào nó lên trong căn nhà đó. Ngay cả quần áo cũng giống hệt nhau. Nếu là ma, Lý Tú Mai là ai? Là người đã giết cô ta sao? Điện thoại sao không có tín hiệu gì cả? Có gì đó không ổn. Trước đây ở nhà luôn đầy đủ. Có phải là nguyên nhân của cô gái này không? Chỉ có thể tìm người cầu cứu thôi. Có ai phiền gọi cảnh sát giúp tôi không? Bên ngoài không có đèn. Mặc dù 12 giờ rồi, nhưng ở đây có rất nhiều người trẻ. Không thể nào một người thức khuya cũng không có. Làm ơn gọi cảnh sát giúp tôi. Tôi là cư dân của 1302. Ở đây quá yên tĩnh. Chỉ có một mình tôi nói nhiều chuyện. Lúc đó tôi có chút hạnh phúc. Lên ban công. Thậm chí nghĩ trong trường hợp cô gái đó xông vào, tôi không có nơi nào để trốn. Không ngờ tôi vừa nhìn xuống, một cô gái mặc váy dài màu đen. Nó giống như xuất hiện một nửa trong không khí loãng, xâm nhập vào tầm nhìn của tôi. Cô ta đang đứng ở tầng dưới tòa nhà của chúng tôi. Nhìn lén tôi vừa có vẻ
có thể làm cho mùi xác chết quen thuộc đó. Mẹ kiếp! Cô gái đó rõ ràng đang ở dưới lầu. Cô ta ở dưới lầu. Làm sao có thể cùng lúc gõ cửa? Tôi bị bao nhiêu con ma vây? Nếu có nhiều hơn một con ma, nhưng người duy nhất tìm thấy Lý Tú Mai là cô gái đó. Làm thế nào cô ta làm điều đó ở tầng dưới? Chỉ có đồng nghiệp của tôi mới có thể gõ cửa trên lầu. Thật tuyệt vọng. Thời gian sống sót sắp hết rồi. Cứ như vậy, tôi cầm cự cho đến khi trời sáng. Tiếng gõ cửa đang ngừng lại, tín hiệu đã trở lại đầy đủ. Đến đây. Chúng ta quá tiện lợi. Đừng quan tâm đến vụ kiện. Tôi sẽ nói với bạn một điều quan trọng hơn. Ai nói cái quái gì về vụ kiện? Chúng ta thực sự gặp rắc rối rồi. Ra khỏi cửa đi. Ngay lập tức tôi nhắn tin gửi địa chỉ. Đến đây đi. Hai chúng ta đây là mộ tổ tiên bị người ta đào sao? Vụ kiện. Chết tiệt. Bây giờ lại có chuyện xảy ra. Bây giờ thấy cưa, tôi gần như không dám mở ứng phó khẩn cấp nữa. Ban ngày này, ma hẳn là không táo bạo như vậy đâu. Có cái gì ở cửa này? Đó là một bức ảnh. Trang phục này với cô gái đến gõ cửa giống hệt nhau. Lấy cái gì còn dùng túi nhựa màu đen? Tần Phong, hai chúng ta lần này là thật sự gây chuyện rồi. Nhìn cái này xem. Làm sao tôi biết được? Tối qua có người đến gõ cửa nhà tôi. Gõ cửa cả đêm. Sao tôi dám mở cửa? Lúc trời sáng, tôi muốn đi tìm một bậc thầy. Kết quả, cửa liền phát hiện cửa có đặt chiếc giày cao gót này. Tối qua cũng có người đến gõ cửa nhà tôi. Cũng gõ cả đêm. Không đúng, bạn gái của bạn không sống cùng bạn. Tối qua cô ta không có ở nhà bạn sao? Anh ta ở bên cạnh, nhưng không nghe thấy gì từ đầu đến cuối. Anh ta muốn mở cửa để chứng minh người đẹp gõ cửa. Tôi không cho. Và cô ta nói tôi bị loạn thần kinh. Tôi chỉ có thể trốn ở phòng khác. Trốn cho đến bình minh. Chết tiệt. Gõ cửa, chỉ có tôi và Mạnh Diệp Phàm mới có thể nghe thấy. Vậy bạn đã gọi cho Tạ Bằng và Lý Tân Dương chưa? Đánh cả hai đều bình thường. Dường như chỉ có tôi và bạn mới nghe thấy tiếng gõ cửa. Tôi nghi ngờ chính tôi là người mở cửa mới xảy ra chuyện này. Tần Phong, bạn nói làm sao bây giờ? Chuyện này có thể không đơn giản như vậy. Ngay cả khi mở cửa, nhưng chúng tôi đã gặp phải một con ma. Con ma này làm sao có thể cùng lúc gõ cửa hai nơi? Gõ cả đêm. Và bạn đã xem cái này. Bức ảnh này đâu ra vậy? Tôi cũng giống như bạn, tìm thấy ở cửa nhà mình. Mẹ nói chúng ta thật sự đụng ta rồi. Cô ta để lại cho chúng ta bức ảnh này và một đôi giày cao gót, sợ là không muốn chúng ta tránh xa chuyện này. Chúng ta là môi giới bất động sản, không phải là hắc bạch vô thường. Chuyện này liên quan gì đến chúng ta? Bạn còn nói đạo lý gì với quỷ nữa? Điều quan trọng nhất bây giờ là tìm ra danh tính của thi thể. Nếu không chúng ta có thể không sống được vài ngày. Sau đó chúng tôi vào nhà hàng, nói chuyện trong khi ăn, danh tính của xác ướp. Chỉ có cảnh sát mới có thể tìm ra. Tôi nhớ khu vườn bạn đã bán trước đây, sống trong ngôi nhà đằng kia, người mua là một cảnh sát. Các bạn thường có liên lạc không? Đúng vậy, lúc đó chủ nhân vội vàng nói có thể 900.000 tệ. Tôi treo giá 1,05 triệu, phía sau giảm 30.000, cuối cùng đưa cho cảnh sát với giá 1,02 triệu. Người khác còn nói ngàn lời cảm ơn tôi, nói muốn kết bạn với tôi. Chỉ là phía sau không liên lạc nữa. Bây giờ mạng sống quan trọng, nhanh chóng liên hệ xem đi. Chào anh Lưu. Xin lỗi, bạn có thể kiểm tra giúp tôi được không? Chuyện này không phải là tôi không giúp bạn. Vụ án này đã được mở rồi. Nếu tin tức liên quan bị rò rỉ, nhân viên liên quan sẽ bị sa thải. Nhưng một lần nữa, em là anh trai tôi. Anh trai nói gì cũng phải cố gắng hết sức. Chỉ là phải tốn chút tiền. Nói đi. Luca, vậy tôi sẽ giao chỗ tốt trước, chờ xe của bạn. Luca, tôi nghe Tần Phong nói bạn nghiện thuốc lá. Đây là một chút tâm ý, hy vọng kết bạn, gặp gỡ hơi nghèo. Đừng phiền. Xin chào, bạn của Tần Phong là bạn của lão Lưu của tôi. Lễ nhẹ tình nặng. Anh trai này của bạn, tôi thừa nhận rồi, những gì tôi hỏi. Tôi đã nghe về nó. Nhưng vụ này thì sao? Rất quan trọng, trùng hợp với một vụ án lớn nhiều năm trước. Vì vậy,
những gì tôi nói tiếp theo, hy vọng hai anh em đừng để bụng. Ra khỏi cửa này, hôm nay Lưu Ca nói gì, hai chúng ta không thể nhớ được. Nữ nạn nhân mà các bạn bảo tôi hỏi tên là Lữ Trương Mai, là một trong những kẻ giết người trong một vụ án giết người 15 năm trước. Cảnh sát đã theo dõi cô ta trong 15 năm, nhưng không ngờ cô ta đã chết từ lâu rồi. Xem ra người phụ nữ trong tường chính là Lý Tú Mai. Hơn nữa trước mặt còn là một vụ án giết người. Vụ án 15 năm trước. Nó đã được đưa lên tin tức. Anh Lưu, lúc đó chúng tôi còn nhỏ, tôi chưa bao giờ chú ý đến những gì đang xảy ra. Vụ án này nói đến cũng là ác môn. Đó là 15 năm trước, có một cặp vợ chồng trẻ thuê một căn nhà ở Tân Đảo. Thật điên rồ, họ chưa bao giờ trả tiền thuê nhà. Lý do là vì họ vừa từ nông thôn về. Chưa có tiền, nói đợi tiền lương trả xong sẽ lập tức đưa cho chủ nhà. Chủ nhà tốt bụng, nhìn hai đứa nhỏ đáng thương, cứ để họ vào trước. Không ngờ 1 tháng sau, người thuê nhà này nói người già trong nhà bị ốm. Tiền lương gửi về rồi, hãy để chủ nhà khoan dung hơn. Sau đó còn tìm đủ loại lý do không trả tiền thuê nhà. Sống trong nhà nửa năm trời. Cho dù chủ nhà này có thiện chí, cũng phát hiện có gì đó không ổn. Thế là cãi nhau với hai vợ chồng. Hãy để họ bù tiền thuê nhà ngay lập tức. Nếu không thì báo cảnh sát. Hai vợ chồng trẻ không lừa được. Đồng ý ngay lập tức. Nghĩa là cho họ 1 ngày để bù đắp. Ngày hôm sau chủ nhà vì có việc, để vợ mình đi thu tiền thuê nhà cho anh ta. Điều khiến người ta không ngờ là vợ chủ nhà bị bắt cóc ngay khi tới đó. Thì ra, đêm hôm trước, đã lên kế hoạch tạo ra một vụ án nguy hiểm. Chủ nhà thấy vợ không về, thế là lại để con trai cả đi xem. Kết quả con trai cả cũng không về. Vì vậy, anh ta đã tự mình đi một lần nữa. Cứ như vậy, cả nhà lần lượt vào hang. Nếu là ý định diệt môn, họ lại đến nhà chủ nhà, đưa bé gái 5 tuổi về nhà. Sau đó lục soát nhà chủ nhà. Cuối cùng, một cuộc tàn sát đã xảy ra. Khi cảnh sát đến, ra khỏi nhà chỉ tìm thấy chủ nhà. Thi thể của 3 người trong một gia đình và cô gái nhỏ đã biến mất. Cho đến nay vẫn chưa có kết luận chính xác. Có người nói cô bé đó đã chết ngoài kia rồi. Cũng có người nói cô bé kia không chết, bị cặp vợ chồng trẻ đó bắt cóc. Đây là 15 năm trước. Toàn bộ vụ án diệt môn đã qua rồi. Vụ án này thật tệ. Nhưng mà tả môn ở chủ nhà gia đình quá ngu ngốc. Chỉ là một chút tâm phòng thủ cũng không có sao. Cái này Lý Tú Mai lúc phạm tội tên là Lý Ngọc Kiều. Sau vụ giết người, cô ta và người đàn ông bỏ trốn, sau đó đổi tên thành Lý Tú Mai. Cảnh sát đã tìm kiếm cặp đôi này trong 15 năm. Không ngờ Lý Tú Mai đã chết từ lâu rồi. Ngôi nhà nơi tìm thấy xác cô ta trong tường. Chủ hộ đầu tiên là ai? Có thể là kẻ giết người. Bây giờ vẫn đang điều tra. Chúng ta bên này đem mấy vị chủ hộ đều điều tra một lần. Nghi phạm lớn nhất là chủ hộ đầu tiên. Bây giờ đã chuyển rồi, nhưng chưa có bằng chứng thực chất. Vậy người chủ đầu tiên này tên là gì? Tên họ giống bạn là gì? Tần Quốc Văn. Sao lại giống tên bố tôi? Anh họ, các bạn nghi ngờ Tần Quốc Văn bao nhiêu tuổi rồi? Hắn từ đâu tới? Tôi không biết. Nhưng hôm nay tôi đã thấy người này ở đơn vị. Là một người trung niên hiền lành. Đeo một cặp kính, giọng hay người địa phương. Bố tôi không chỉ có tên, ngay cả ngoại hình cũng giống hệt như mô tả của anh ta. Nhưng sao bố tôi lại liên quan đến vụ án mạng? Hơn nữa lấy đâu ra nhiều tiền như vậy? Bên ngoài còn mua một căn nhà. Nhà tôi bây giờ sống ở đây. Rõ ràng là đã tiêu hết tiền tiết kiệm của gia đình rồi. Tần Phong, biểu cảm của bạn là gì? Bệnh trĩ. Đi tiểu khẩn cấp, rồi quay lại. Vậy anh Lưu, bạn ăn trước đi, tôi sẽ đi vệ sinh. Xin lỗi, điện thoại bạn gọi đã tắt máy rồi. Vui lòng gọi lại sau. Điện thoại di động của bố tôi chưa bao giờ quen với ông ấy. Hôm nay thật bất thường. Ông ơi, cháu trai của ông đã gọi cho ông. Tiểu Phong có chuyện gì vậy? Tại sao bạn nhớ gọi cho tôi? Ông ơi, bố cháu đâu? Có nhà không? Bố cháu ở nhà. Vừa về rồi sao vậy? Ông ấy đã đi đâu trước khi quay lại?
Bố cháu dạo này hơi bận, cho nên về hơi muộn. Chuyện gì vậy? Không sao, tối nay cháu sẽ quay lại, ngủ sau đi. Bởi vì giọng điệu của ông tôi, chắc là biết bố tôi bị đưa đi cảnh sát rồi. Ông tôi không phải người bình thường. Ông ấy là một cảnh sát già, lúc đầu ông ấy nói chọn tên không thể chỉ chọn một chữ, phải lấy 2 chữ. Nếu không, cuộc sống của con người sẽ không thiếu, nhưng tuổi đó đã cao rồi, cũng không có ý định đổi tên nữa. Cho nên đặt tên cho bố tôi là Tần Quốc Văn. Đúng 2 chữ, lúc đầu tôi gọi là nhân viên hành chính. Kết quả là một trận bệnh nặng suýt chết. Ông tôi mời một vị cao nhân đến xem. Kết quả cao nhân nói mệnh căn của tôi rất kỳ quái. Thật kỳ lạ, tôi không nhớ. Bởi vì tôi không tin vào những thứ này. Tôi chỉ nhớ người đàn ông nói, số phận của tôi phải có những thiếu sót, nếu không tôi sẽ giết rất nhiều người. Cho nên tên của tôi cuối cùng đổi thành Tần Phong. Bạn muốn hỏi chi tiết cụ thể? Tôi cũng không biết nữa. Dù sao trường hợp quá lâu chỉ có thể biết đại khái. 2 vụ án này, xin vui lòng giúp chúng tôi chú ý hơn một chút. Nếu có chỗ nào cần, cứ nói với tôi. Cái này không có vấn đề gì, mọi người đều là anh em sao? Nhưng tại sao bạn lại hỏi về người này? Nói ra thì có thể bạn không tin, chúng tôi bị quỷ ám. Hơn nữa con quỷ này rất có thể là Lý Tú Mai. Tôi tin chuyện này. Các bạn thật sự tin. Rốt cuộc, điều kỳ lạ là tôi đã từng gặp nó trước đây. Đó là khi tôi mới làm cảnh sát. Gặp phải một vụ giết người. Nạn nhân là một thanh niên. Sau khi hắn bị giết, ngay cả thi thể cũng không tìm thấy. Đoán xem, làm thế nào chúng tôi tìm thấy thi thể của anh ta? Cái này nói không đầu không đuôi. Làm sao chúng ta biết được? Vụ án này ban đầu chúng tôi không coi trọng. Kết quả là mẹ của thanh niên đến báo án. Nói mơ thấy con trai mình bị giết và không thể liên lạc với con trai. Loại chuyện này không tốt để lập hồ sơ sao? Chúng tôi đều cảm thấy rất vô lý. Làm sao có thể? Nhưng bởi vì thật sự không liên lạc được. Vì vậy, để xoa dịu bà ấy, một vụ mất tích. Nhưng các bạn cũng biết, người lớn mất tích đâu có dễ tìm như vậy. Chúng tôi tìm cả tháng rồi không thấy. Hơn 1 tháng sau bà ấy lại đến báo án. Nói con trai lại báo mộng cho bà ấy. Trong giấc mơ, con trai đưa bà ấy đến một nơi và chỉ vào một gò đất. Nói rằng thi thể của mình được chôn ở đó. Và nói cho bà ấy biết tên của kẻ giết người để bà ấy báo cáo tội ác, chỉ để có thể đào xác của mình ra, đưa về quê chôn cất. Nếu không thì không thể đầu thai được. Lúc đó chúng tôi vẫn không coi trọng. Nhưng sư phụ tôi đã tin và dẫn chúng tôi đi khắp các tỉnh theo bà ấy. Đến nơi trong giấc mơ của bà ấy, giúp bà ấy tìm thi thể. Và đoán xem, chuyện quỷ dị, chúng tôi đã đào được một cái xác ở đó. Sau đó tôi đã nói với rất nhiều người. Không ai tin tôi cả. Thậm chí rất nhiều lời chế nhạo. Và sư phụ tôi nói nơi này có lịch sử mấy ngàn năm. Cho dù không tin nhưng cũng phải duy trì sự kính sợ. Dù sao kiến thức của con người cũng có hạn. Lưu Ca nói có lý. Sẽ không may mắn nếu không tự mình trải qua chuyện này. 2 người sắc mặt này cũng quá tệ. Nghiêm túc đấy. Nhanh chóng tìm cách giải quyết. Có thể sẽ chết. Lưu Ca chủ yếu là hai chúng ta cái gì cũng không hiểu. Cũng không biết làm thế nào để giải quyết những việc này. Anh chỉ đường cho tôi, cứu cái mạng nhỏ này của anh em. Tôi muốn giới thiệu với các bạn một người. Người này tên là Triệu Lão Thất. Chúng ta đều gọi hắn là Thất gia. Trước đây đơn vị của tôi hơn một lần gặp phải chuyện này. Tất cả đều là Hanoi giúp xử lý. Lão già này đạo hạnh không thấp. Vị lão gia tử này là người bên kia Đông Bắc. Tính cách hào phóng, nóng này, ăn mềm không ăn cứng. Cho nên các bạn các phương diện đối với người ta lịch sự một chút. Đó là tự nhiên, yêu cầu giúp đỡ và vẫn giúp đỡ. Phải coi như tổ tiên. Đúng rồi, Lưu Ca có ảnh của Lý Tú Mai rồi. Lý Tú Mai đến từ nông thôn. Thời đó, trẻ em nông thôn rất ít khi chụp ảnh. Nhưng cô ta đã từng làm một số giấy tờ. Chắc chắn có ảnh. Tôi sẽ mất chút thời gian để có được nó. Tần Phong vừa rồi Lưu Ca nói. Chủ nhân đầu tiên của căn nhà đó. Tôi không biết, nhưng tôi không biết. Tất cả chuyện này là sao? Nhưng, đừng bao giờ để Lưu Ca biết Tần Quốc Văn là bố của bạn.
Nếu không anh ta chắc chắn sẽ không cung cấp cho chúng ta manh mối nữa. Hôm nay tôi sẽ không về nữa. Chuẩn bị ngủ một đêm ở trung tâm. Còn bạn thì sao? Sau khi tôi tìm người thay thế, hãy về nhà trước. Phải tìm bố tôi hỏi rõ ràng. Ông ấy cùng Lý Tú Mai rốt cuộc là quan hệ gì? Không, tôi cũng quên mất tại sao trên xe lại có thêm một người phụ nữ. Rõ ràng là đã gọi người thay thế đưa tôi về nhà. Người phụ nữ này làm sao lên được đây? Hay là tôi chưa tỉnh dậy? Trang phục này là nữ quỷ của Giang Môn. Dừng xe lại. Tôi muốn xuống xe. Ông chủ, ông bị sao vậy? Ở đây có ma. Có một người phụ nữ bên trong. Ông chủ, không còn ai ở đây nữa. Lúc đó tôi đã đón một mình bạn. Không phải bạn uống quá nhiều rồi, hoa mắt rồi sao? Vậy thì bạn cùng tôi kiểm tra thêm một ngày nữa. Tôi chắc là lúc đó tôi không hoa mắt. Người đàn ông ngồi bên cạnh. Mạnh Diệp Phàm, anh ta bỏ cái này vào xe tôi khi nào? Thằng nhóc này rất xấu tính. Phó chủ tịch, bạn đã về đến nhà rồi, bạn đủ thiệt hại rồi. Bạn làm gì với đôi giày cao gót đó trong xe của tôi? Theo đuổi thằng em bạn, phải không? Tại sao tôi không hiểu bạn nói gì? Đôi giày cao gót mà tôi tìm thấy. Ném vào cốp xe của tôi, bạn uống say rồi à? Không phải anh ta. Chủ yếu là dự phòng của tôi, trong hộp cũng tìm thấy một đôi giày cao gót. Tôi vừa nhìn thấy người phụ nữ đó trong xe. Vậy lát nữa khi về đến nhà bạn sẽ ngủ ở nhà chứ? Tôi chắc chắn không ngủ ở nhà. Tôi sợ bố tôi và ông tôi sẽ gặp rắc rối. Vậy lát nữa bạn đến chỗ tôi đi. Nhiều người, hai chúng ta còn có thể kết bạn. Ngày mai cùng nhau đi tìm cái kia chịu thất nói chuyện. Tôi sẽ đến ngay khi về đến nhà. Sư phụ liền xin bạn tiếp tục đưa tôi về nhà. Bố ơi, chiều bố đi đâu vậy? Vào đồn cảnh sát rồi. Sao con biết? Con có một người bạn là cảnh sát. Người ta nói với con mọi thứ rồi. Khi nào bố có một ngôi nhà bên ngoài? Sao con không biết? Bố đã giải thích với cảnh sát rồi. Lúc đầu bố có một ngôi nhà đứng tên. Nhưng đó không phải nhà bố. Là một cặp vợ chồng. Đó là 15 năm trước. Lúc đó cặp vợ chồng trẻ muốn mua nhà. Nhưng hình như họ nợ người khác tiền không thể mua nhà. Nếu ai đó biết họ có nhà, họ sẽ bị truy tố. Một khi bị truy tố, nhà của họ sắp bị tòa án đóng băng bản đấu giá. Lúc đó họ cho bố một khoản tiền. Nói chuyển nhà sang tên bố. Trên danh nghĩa, đó là nhà bố. Nhưng thực ra ngôi nhà vẫn là của họ. Lúc đầu bố có thiếu tiền như vậy không? Lúc đó nhà không phải còn chưa mua nhà sao? Tiền mua nhà còn thiếu 50.000 đồng. Họ lại muốn cho bố nhiều như vậy. Và bố nghĩ đây không phải là phạm tội. Và mẹ con đã bỏ chúng ta. Bố tưởng mẹ con sẽ không đi khi có phòng chứ. Bố không nghĩ nhiều như vậy. Vậy bố có biết căn nhà đó? Có người chết trong đó. Và thi thể luôn được giấu trong nhà. Hôm nay bố cũng đến đồn cảnh sát. Mới biết được cái kia Lý Tú Mai. Chết rồi, nhưng bố không giết cô ta. Bởi vì bố không biết cô ta đã chết. Chẳng lẽ bố và Lý Tú Mai không biết nhau? Mối quan hệ trước đây là gì? Bố chỉ nhớ tên của họ. Không có nhiều mối quan hệ với họ. Hơn nữa gặp mặt cũng chưa gặp mấy lần. Cô gái đó tên là Lý Tú Mai. Người đàn ông tên là Lữ Chính Tiên. Lúc đó nói cho bố 50.000 để bố giúp mua nhà. Chỉ thế thôi. Bố tôi, điều này quá đơn giản phải không? Hồi đó ông ấy không quen thuộc với hai chuyện này. Nhiệm vụ thì dám nhận tiền của người ta. Sau đó, cặp vợ chồng này. Bố chỉ gặp qua tên Lữ Chính Tiên đó. Lữ Chính này trước tiên nói vợ anh ta về quê nuôi con rồi. Hai người chuẩn bị dọn phòng. Bán nhà mặc dù nửa năm bán nhà có chút kỳ lạ. Nhưng anh ta lại đưa cho bố 5.000 tệ. Để giúp dọn sạch căn nhà này. Vậy, bố đã bán căn nhà cho một người lính. Bố chỉ lấy 5.000 thôi. Không vấn đề gì. Chủ nhà đi qua tay con là họ Đinh. Sau đó con bán cho ông Hồ. Bố có biết rằng Lý Tú Mai và Lữ Chính Tiên
Hai người họ 15 năm trước tạo ra một vụ thảm sát diệt môn. Còn có Lý Tú Mai kia, cô ta phần lớn là do Lữ Chính Tiên giết. Mặc dù cảnh sát vẫn chưa đưa ra kết luận, nhưng những người có thể làm những việc này một cách lặng lẽ, chỉ có thể là Lữ Chính Tiên cũng sống bên trong. Bố ơi, thật sự trong mắt bố chỉ có tiền rồi. Có người chết trong ngôi nhà đó. Con xem bố giải thích thế nào với cảnh sát. Đừng nói dối cảnh sát. Có gì thì nói đi, miễn là bố chưa từng làm. Luật pháp sẽ không làm hại bố, nhưng dù sao bố cũng là những ngôi nhà đầu tiên trên danh nghĩa. Sợ là phải chịu một chút trách nhiệm, nhưng đó không phải là vấn đề lớn. Đến lúc đó nhiều nhất chi một chút tiền một chút. Tiểu Phong hôm nay cũng không còn sớm nữa. Nghỉ một đêm đi. Ông nội, 2 ngày nay cửa hàng xảy ra rất nhiều chuyện, muốn đến chỗ Mạnh Diệp Phàm thương lượng chút chuyện, rảnh quay lại. Tiểu Phong, dạo này bị sao vậy? Sao sắc mặt lại xấu như vậy? Cháu không sao, ông nội có lẽ gần đây hơi mệt. Cháu đi đây, mọi người về sớm nghỉ ngơi đi. Sư phụ, xin vui lòng mang đến trung tâm. Bố tôi chắc chắn không phải là người phạm tội. Mẹ tôi đã đi được 15 năm. Ông ấy không đi bước nữa, chỉ là sợ tôi bị ủy khuất. Đối với tôi, bố tôi là người tốt nhất trên đời. Anh bạn chỗ này tôi giới thiệu không tệ sao? Thật sự tốt, nghề này thật tốt. Làm người ta buồn ngủ. Sao tôi lại quay lại căn nhà đó? Nhưng việc cải tạo nơi này giống như 10 mấy năm. Loại trước, có công việc trong phòng ngủ chính. Có một người đàn ông đang bảo vệ bức tường, nhưng không nhìn rõ mặt. Nơi anh ta bảo vệ tường, đó là nơi mà không giấu xác. Người trước mặt này chính là Lữ Chính Tiên sao? Tôi mơ thấy cảnh yêu nhau, không ngờ người bảo vệ tường còn sót lại thi thể bố tôi lúc còn trẻ. Bạn ổn chứ? Tối qua ngủ không ngon sao? Làm thế nào để thức dậy? Điều này tôi không nên coi trọng, không có logic nào cả. Phải biết, tôi đã từng có một giấc mơ tồi tệ hơn. Mơ thấy bố tôi giết nhiều người, chỉ để giữ mạng cho tôi. Không sao đâu, chắc là tối qua gặp ác mộng rồi. Hai chúng ta hôm nay sớm chút đi tìm Triệu Thất gia. Xem có thể đặt được không, còn ma nữ ám ảnh chúng ta đã giải quyết xong rồi. Vậy chúng ta đi thôi. Hoàng sư phụ đi chỗ đó muộn rồi, sợ là không có chỗ đậu xe. Bạn nói khi chúng ta nghe thấy tiếng đá vàng, tất cả đều nghĩ đó là một con phố mê tín. Bên trong ngoại trừ đồ cổ, kinh doanh là huyền học. Giống như là cái gì phong thủy xem tướng bói toán, trừ tà, vân vân. Chúng ta từng chỉ đùa thôi. Nhưng bây giờ nhìn lại, đó đều là đại sư. Phải, nơi đó thật tuyệt vời. Tôi đã đi một lần trước đây, rất nhiều người. Tôi không ngờ là ở thời đại này rồi, có rất nhiều người tin và mê tín. Hay là tôi thiển cận? Sắp đến rồi, không ngờ chúng tôi đến sớm như vậy. Đã quá đông rồi. Bạn đợi tôi xuống xe đi xem chỗ đậu xe ở đâu. Phàm sao lại cãi nhau với người khác? Ông già, ông có hiểu không? Tôi thấy chỗ này trước. Bạn trẻ, bạn có hiểu tôn trọng người già và yêu người trẻ không? Nhìn vào hình dáng của bạn, bạn có ngại nói vậy không? Trước tiên bạn thấy có một cái lông, tôi đã lái xe đến đây trước. Mẹ kiếp. Đừng ở đây với tôi vì người già. Đưa xe đi ngay, lão tử còn có việc phải làm. Tôi không cho gọi. Muốn làm gì? Quên đi, còn có chỗ đỗ xe. Chúng ta phải đi làm việc, không cần đâu. Nếu không có xác nhận thì có làm. Tôi muốn giết lão già này. Hai chúng tôi cầm địa chỉ Lưu Ca đưa cho hỏi thăm suốt đường đi. Còn tưởng vị cao nhân này ở Hoàng Thạch Khẩu có một mặt tiền, không ngờ lại đi ra ngoài 2 dặm. Luôn tìm thấy tòa nhà dân cư ở công viên bên cạnh. Đại sư này không treo bảng hiệu ở cấp độ trung tâm thành phố, chẳng lẽ treo ở khu dân cư? Điều này không ảnh hưởng đến công việc kinh doanh sao? Ẩn mình trong thành phố, có lẽ cao nhân không quan tâm những thứ này. Chắc là số nhà này rồi. Người ở cổng này quen quá. Đó là ông lớn vừa rồi phải không? Không, thật sự trùng hợp như vậy sao? Dám hỏi bạn là Triệu gia sao?
Sao cơ? Đuổi đến nhà tôi rồi, còn muốn đánh tôi sao? Cái này gọi là gì vậy? Không phải thất gia. Vừa rồi anh trai tôi có chút hiểu lầm với ông. Xin lỗi. Đừng có cãi nhau với anh ta. Chúng tôi đến đây để cầu cứu ông. Giúp đi. Lão tử không giúp thất gia. Nếu ông không cứu, chúng tôi sẽ chết. Chúng tôi dính vào những thứ bẩn thỉu. Ông là cao nhân thì giúp chúng tôi một tay đi. Tôi là cha bạn. Tôi không phải là Bồ Tát sống. Các người chết hay không có liên quan gì đến tôi. Ông già này chết rồi. Bạch Hoàng Thạch đạo cao nhân nhiều như vậy. Có lẽ có người khác có thể giúp tôi. Đợi đã, đùa thôi. Tại sao người trẻ lại không có khiếu hài hước như vậy? Theo tôi vào đi. Cảm ơn tôi vừa nói xấu. Người lớn của bạn có rất nhiều. Thả tôi ra đi. Ai giới thiệu các người? Là Lưu Cảnh Hoan. Chúng tôi là bạn tốt mà. Thì ra là thằng nhóc đó. Mấy người khó lắm. Tôi không thể cứu được. Thật ra, chúng tôi cái gì cũng chưa nói. Sao lại khó thế? Ma mà các người nói đến là ma. Phần lớn không đáng sợ. Thậm chí còn sợ người. Nhưng nếu người không sợ người thì phải sợ nó. Bởi vì nó biết làm chuyện. Và rất dữ dội. Chưa kể hai người. Nhiều hơn một linh hồn. Một trong những linh hồn đã chết hơn 10 năm. Xin bạn hãy tìm cách cứu tôi. Nói tình hình trước đi. Để tôi xem chuyện gì đang xảy ra. Đã chết 15 năm và vẫn còn ở trong tường. Thảo nào oán giận nặng nề như vậy. Người phụ nữ này là một kẻ xấu xa. Sau khi chết chắc chắn sẽ không tốt. Lần này là đại huynh. Vậy cái kia âm hồn các bạn có điều tra chưa? Lúc trước chúng tôi chỉ nghĩ đó là Lý Tú Mai. Cái này trước đây Lý Tú Mai luôn bị phong tỏa trong tường. Bóng ma của cô ta chỉ có thể quanh quẩn trong căn phòng đó. Cho nên người gõ cửa không phải là cô ta. Và một con ma khác. Thực sự đã hướng dẫn bạn. Tìm thấy xương của Lý Tú Mai. Đêm đó bạn mở cửa. Người ta đã ở minh thế rồi. Không phải bạn nói bạn đã nhận được một bức ảnh sao? Cho tôi xem. Bức ảnh này quá cũ rồi. Mặt người đều nhìn không rõ lắm. Người phụ nữ này có thể là Lý Tú Mai không? Người đàn ông là Lý Chính Tiên. Cô bé này là con gái của họ. Người phụ nữ này giống như Lý Tú Mai, nhưng cô gái nhỏ chắc không phải là con gái của họ. Xem tuổi tác không hợp lắm, không chỉ Lưu ca không nhắc đến. Hơn nữa, Lý Tú Mai 15 năm trước cũng mới 23 tuổi. Chiều cao của cô bé này trông như 5 hay 6 tuổi rồi. Lời nói của bạn, nó làm tôi nhớ đến vụ án 5 năm trước. Lúc đó là một nhà 4 người chết 3 người. Có một bé gái 5 tuổi không tìm thấy. Không biết sống chết, các bạn nói không may. Ý bạn là, cô gái nhỏ trong bức ảnh này là những kẻ giết người. Người sống sót duy nhất là con gái của gia đình đó. Bức ảnh này mang lại cho mọi người cảm giác như một bức ảnh gia đình. Vì Lý Tú Mai, họ Lữ kia không có con trước. Với một cô bé 5-6 tuổi. Đi chụp ảnh gia đình này. Vậy thì quan hệ không đơn giản. Có lẽ vụ giết người đó, người sống sót duy nhất được họ nhận nuôi. Hai con vật này. Cô gái gõ cửa, có hỏi không? Cô ta bao nhiêu tuổi? Mới ngoài 20 tuổi thôi. Trẻ. Cô bé trong ảnh 15 năm trước 6 tuổi. Đó là 5 năm sau. Nó bao nhiêu tuổi rồi? Xem ra là một con ma khác. Đó là cô bé trong ảnh. Cô ta cũng chết rồi. Bạn biết đấy, cái chết của Lý Tú Mai vẫn chưa được ai phát hiện. Chỉ có thể là Lữ Chính Tiên dưới cùng một mái nhà. Để không bị phát hiện. Mà cô gái gõ cửa lại biết Lý Tú Mai ở trong tường. Nó cho thấy cô ta đã nhìn thấy toàn bộ quá trình ngày hôm đó. Nói vậy đi, cô gái gõ cửa chỉ có thể là cô bé trong ảnh. Làm sao có thể như vậy nếu Lý Tú Mai và Lữ Chính nhận cô ta? Lý Tú Mai đã chết cách đây 15 năm. Vậy thì cô ta luôn sống với Lữ Chính Tiên. Chẳng lẽ là Lữ Chính Tiên giết cô tơ? Lữ Chính này có phải là kẻ giết người không? Và tại sao cô gái không chết 15 năm trước, nhưng lại chết 15 năm sau? Tôi không hiểu. Con ma nào muốn hại chúng tôi? Cái tên Lý Tú Mai đó không phải do hai chúng tôi giết chết. Ở một mức độ nào đó, chúng tôi đã tìm thấy thi thể của cô ta. Để đưa thi thể của cô ta ra ánh sáng,
Cả hai chúng ta đều là ân nhân của ta. Và chúng tôi không giết cô gái đó. Cô ta nên đi tìm kẻ đã giết cô ta để trả thù. Chúng tôi không làm gì cả. Nếu quỷ có lý thì sẽ không làm hại người. Hơn nữa Lý Tú Mai lúc còn sống đã không có nhân tính. Bạn mong cô ta có nhân tính sau khi chết. Ma bình thường cũng không hại người. Những người làm hại người khác đều là ma hùng dữ. Quỷ dữ chỉ là một logic. Tìm hai con ma. Cái nào? Nếu muốn cả hai chúng tôi, sao không giết tôi từ sáng sớm? Đừng nói con ma này, có thể là muốn chúng tôi giúp cô ta làm gì không? Có thể là bức ảnh này và giày cao gót trong cốp xe của bạn. Có lẽ đó là manh mối mà ma cung cấp cho bạn. Nhưng con ma nào đã cung cấp vị trí? Ma sẽ không vô cớ cho các bạn. Nhưng thứ này hẳn là có nhu cầu của các bạn. Và những bóng ma thường đi theo cách này để truyền đạt ý định của họ. Cầu xin người còn khiến người ta chết. Đêm nào cũng đến làm chúng tôi sợ. Cái này không cần mạng người sao? Nếu như theo lời Triệu Thất nói, bóng ma truyền đạt ý định của họ thông qua giấc mơ. Vậy giấc mơ đêm qua của tôi ở phòng tắm, chẳng phải Lý Tú Mai đang truyền đạt cho tôi sao? Nếu vậy, tại sao trong giấc mơ đó, người đóng băng thi thể là bố tôi, nhưng giữa bố tôi và Lý Tú Mai lại không có liên quan gì? Tại sao cô ta lại giết người? Tôi thật sự không tin cô ta dám giết người. Bây giờ bạn biết tại sao tôi nói nó khó khăn không? Thứ nhất, đây là hai con quỷ. Thứ hai, ở đây liên quan đến rất nhiều ân oán. Còn có một cái diệt môn. Phức tạp quá. Khó cảm kích. Và những kẻ lừa đảo đang ở trên bạn sẽ không dễ dàng buông tha trừ khi bạn hiểu đúng sai. Có thể có một chiến thắng. Cảm giác cái này mà phát hiện cuối cùng thực sự tìm ra những gì bố tôi đã làm. Tôi phải làm gì? Thất giác, ông mắt sáng. Miễn là có cơ hội, chúng tôi sẵn sàng thử. Vậy thì chỉ có phương pháp chiêu hồn thôi. Trực tiếp mời hồn ma của Lý Tú Mai lên đây. Hỏi xem cô ta muốn gì. Nếu các bạn còn muốn sống, gọi hồn mời ma lên hỏi. Nghĩa là chúng ta phải đối mặt với những con ma tra tấn chúng ta. Mặc dù họ tra tấn bạn, nhưng không giết các bạn. Xem các loại hành xáo trước đây, họ nên có một cái gì đó khẩn cấp. Nhưng bạn không hiểu ý họ từ gợi ý. Thất gia nói rồi lại liên. Và bây giờ các bạn cũng không có cách nào khác. Chỉ có thể hỏi ma. Mọi thứ đều có thể rõ ràng. Đừng nhìn tôi nghe lời bạn. Lần này chỉ có thể bỏ qua. Thất gia, đến lúc đó bạn sẽ đi chứ? Chiêu hồn không phải tùy tiện có thể chiêu lên được. Không thể xảy ra chuyện, sư phụ. Vì vậy, tôi sẽ đi với các người, hợp tác và hướng dẫn bạn. Xin lỗi thất gia ra khỏi núi, hai ta cũng không có gì để trả ơn. Nói làm trâu làm ngựa là đạo đức giả rồi. Nhưng tiền thù lao của thất gia chúng tôi không dám ít hơn một xu. Không lấy tiền của bạn. Đây là cao nhân thật sự. Thất gia làm sao được? Bạn biết đấy, trong cộng đồng của chúng tôi, thông thường trong trường hợp nào sẽ chủ động không nhận tiền của người ta sao? Không rõ lắm. Không biết cũng được. Chờ chuyện giải quyết xong rồi mới nói về thù lao đi. Triệu lão thất cũng không phải là người hư danh. Không thể muốn những thứ này. Chỉ chờ kết duyên tốt với các bạn thôi. Vừa nghe thất gia nói, cho dù đó là chiêu hồn hay xin chúa lên người, tất cả đều cần một cái đầu gà. Bởi vì Tuyển là nữ quỷ, nên phải tìm một người phụ nữ. Vấn đề là, chúng ta tìm người phụ nữ làm đầu gà ở đâu đây? Ông chủ mạnh nếu không tìm vợ của bạn để tính. Đừng nói dối, không phải là bạn không biết Đào Tiểu Ngọc cái gì đâu. Bình thường đều là làm cô gái thời trang của cô ấy. Nếu mua quần áo cho cô ấy dưới 4 chữ số, cô ấy đều không vui. Đôi khi nhờ cô ấy giúp tôi giặt mấy bộ quần áo cũng không chịu, đổi lại để làm việc này. Vợ của bạn tìm thấy nó, nếu không đổi đi, vậy chúng ta tìm cô gái thực tập sinh mới của cửa hàng thử xem. Hủy của tôi phải không? Tôi chưa nói chuyện. Mặc dù bây giờ chúng ta đang ở giai đoạn mơ hồ, nhưng tôi chưa bao giờ nói về nó trước đây. Sao không để tôi yêu? Tôi đã nói rồi. Tiểu Phong, bạn lịch sự nhé. Đời này một mình làm được thì thôi. Đừng hại cô gái của người ta nữa. Nhưng tôi là một người đàn ông bình thường, vẫn không yêu cũng không phải là cách. Ba của anh ấy đã chết. 2 ngày nay về quê rồi. Thất gia có thể nói càng sớm càng tốt. Hay là hỏi ông già, có cách nào không?
Bên kia bạn có người tuổi gà không? Tôi có thể tìm cho bạn một tuổi gà chuyên nghiệp. Nhưng họ tính phí rất đắt. Dù sao bị quỷ ám sẽ có hại cho dương khí người. Nhà ít nhất cũng phải tính các bạn 10.000. Có chấp nhận được không? Tất nhiên là không có vấn đề gì. Vậy thì hẹn ở nhà ma lúc nửa đêm nay. Mọi người, tôi tìm cho các bạn. Người trên xe tên là Tiểu Thanh. Là một con gà chuyên nghiệp. Tiểu Thanh, tên thật của cô ta là gì? Chúng tôi có thể gọi nó. Đó là điều tôi muốn nhắc các bạn tối nay. Sau khi đến căn nhà nơi xảy ra chuyện, bạn không thể gọi tên thật của gà đồng. Nếu không gà cũng sẽ bị âm hồn nhìn chằm chằm làm bị thương. Cho nên các bạn gọi hắn là Tiểu Thanh là được rồi. Được rồi, không vấn đề gì, bao gồm cả tôi. Các bạn cũng không thể gọi tên tôi. Giống như thất gia lão Triệu. Lão thất loại tên tương tự này cũng không thể gọi. Vậy chúng tôi sẽ gọi bạn là gì? Cứu tôi với. Ha ha ha. Sư phụ thất. Nhưng mà vị Tiểu Thanh sư phụ này còn ở trên xe làm gì? Cô ta đang ở trong xe chuẩn bị. Sau đó tôi đã giúp bạn thương lượng xong giá rồi. Tôi sẽ lấy 10.000 thấp nhất của bạn. Người giàu thường tìm cô ta làm việc. Đều là 50.000. Nhiều thì nhiều hơn. Mặc dù chuyện thân trên, còn có thể có nghề nghiệp làm việc này sao? Không phải bạn nói bị quỷ lên người rất tổn thương sao? Bạn chưa từng tiếp xúc với vòng tròn này. Tự nhiên là không hiểu. Nhưng ai cũng không có nhu cầu. Nhu cầu này có thể phát triển thành một nghề nghiệp. Cũng là bây giờ ngành công nghiệp nào cũng cảm thấy không được. Quỷ thân trên tự nhiên rất tổn thương phong cách nước ngoài. Nhưng bản thân cô ta rất khổ. Anh ta là đoản mệnh. Quanh năm bị bệnh. Định mệnh không sống được 30 tuổi. Cũng khó quá. Cô ta đã kết hôn, còn 2 đứa con phải nuôi. Vì vậy, cô ta chỉ có thể làm gà chuyên nghiệp để kiếm một số tiền. Sau khi cô ta chết, 2 đứa trẻ không chịu khổ đâu. Tiểu Thanh trông còn trẻ hơn chúng ta. Một người trẻ như vậy, không sống quá 30 tuổi, phụ nữ quá giỏi. Cho người khác nhiều đi, dù sao cũng là dùng mạng để kiếm tiền. Đúng vậy, tôi sẽ chuyển cho cô ta 15.000 ngay lập tức. LIB thanh toán 15.000 nhân dân tệ. Cảm ơn. Chúng ta nên nói cảm ơn. Tối nay vất vả rồi, Tiểu Thanh sư phụ. Đây là cá nhân tôi tặng cho 2 vị. Tốt nhất bạn nên mang theo. Nếu không các bạn sẽ không sống sót qua đêm nay. Tiểu Thanh sư phụ. Nói thế nào? Trên người các bạn có nhiều hơn một hơi thở. 2 loại khí tức này đối với nhau có oán hận. Lát nữa mời một trong những linh hồn đó lên đây. Nếu cô ta ngửi thấy mùi oán giận này, tôi sợ nó sẽ mất kiểm soát. Bạn có thể hiểu ý tôi không? 2 quân bài ngọc này không đáng bao nhiêu tiền. Nhưng tôi đã ngâm gà trong máu vàng. Hơi thở của đồng có thể che chắn 2 luồng oán niệm kia. Vậy thì cảm ơn sư phụ Tiểu Thanh. Lát nữa sẽ bắt đầu phục kích. Các bạn nhất định phải tuân thủ quy tắc. Nếu không, cuộc phục kích sẽ thất bại. Chính quy đều phải chơi xong. Vâng, chúng tôi sẽ tuân thủ tốt. Những việc dư thừa tuyệt đối sẽ không làm. Nhưng bà già trông quen quá. Khi đầu trở lại đây, có người nói với tôi rằng căn nhà này đã được bán một lần. Chắc là bà. Bà già bị sao vậy? Nhìn thấy chúng tôi quay đầu đi nhanh như vậy. Coi chúng tôi như những vị thần bệnh dịch. Ai biết được. Mau đi vệ sinh đi. Có vẻ như bà ta nên biết điều gì đó. Chỉ là không muốn nói có cơ hội nhất định phải đi thăm bà ta. Tìm hiểu nhé. Mọi người bình tĩnh nào. Nơi này đã bị phong tỏa tạm thời rồi. Tôi vừa nhìn một chút, phòng ngủ chính quá nhỏ. Hãy tổ chức nghi lễ trong phòng khách. Được rồi. Bạn cùng tôi chuyển đồ nội thất này đi nhé, để phòng khách ra. Bắt đầu di chuyển đi. Vậy tôi sẽ bắt đầu sắp xếp. Tám mặt này làm cho vị trí của nó. Đại diện cho vị trí của tin đồn ngày hôm sau. Ngọn nến này đại diện cho 64 quẻ của Văn Vương.
64 quẻ này có nghĩa là tổng của tất cả các loại hình ảnh. Đúng vậy, hơn nữa trận pháp có thể ngăn cách bên trong và bên ngoài. Quỷ đến lúc đó như thế nào mời tới? Làm thế nào để xin vui lòng quay lại khi giao tiếp với ma? Trận pháp này có thể bảo đảm an toàn cho chúng ta một cách hiệu quả. Trận pháp sắp xếp xong rồi. Tiểu Thanh đến ngồi ở vị trí của Khôn Kỳ. Bạn biết đấy, linh hồn tin đồn này là mẹ. Là chứa lục của âm thuần khiết. Không hổ thẹn là thất gia, biết rất nhiều. Hai người lại đây. Ở đây cũng rất khó trong chuyện phiếm ngày hôm sau. Cả hai đều là âm mới không loại trừ lẫn nhau. Vậy tại sao lại là vị trí như vậy? Những gì bạn làm là treo 5 yếu tố thuộc tính là lửa. Lửa cũng có nghĩa là năng lượng tăng lên. Và thuộc tính 5 yếu tố rộng là đất. Ngũ hành tương sinh bên trong dập lửa sinh đất. Cung cấp năng lượng tăng lên từ lửa cho đất. Thể hiện sự chân thành muốn người khác. Thì ra là vậy. Chúng tôi sẵn sàng rồi. Tiếp theo, một khi trận chiến bắt đầu, tôi sẽ lắc số 0. Đây là 3 số 0. Để ngăn các linh hồn làm bạn bối rối. Các bạn cứ nói tội theo hình xăm chiêu hồn tôi đưa cho. Trong thời gian này, các bạn phải tiếp tục đốt lò lửa ở giữa. Giấy vàng không thể bị hỏng, cho đến khi cuối cùng gửi linh hồn đi. Chúng tôi hứa sẽ thực hiện nghiêm ngặt. Tôi sẽ bắt đầu. Thiên La Hoa Nữ trên đất Lý Tú Mai cùng tên. 23 chết oan. Hôm nay vừa chết. Cầu Xin Minh đang dẫn đường chờ ngọn lửa Lý Tú Mai. Sao cẩn thận không có phản ứng gì? Nhận sai là không thành công. Cô ta chỉ có cái tên này sao? Cô ta còn có một cái tên là Lý Ngọc Kiều. Cô ta chỉ thay đổi sau khi phạm tội. Lý Tú Mai thay đổi, không lâu sau cô ta chết rồi. Vậy thì dùng cái này thử xem. Hoa trên đất Thiên La và Lý Ngọc Kiều tạm biệt nhau. 20 bà chết. Vào thành phố Hoàng Tử, nhìn xem có đèn sáng đưa Lý Ngọc Kiều về. Tôi sẽ luôn ám ảnh những linh hồn xấu xa của tôi, chào người khác. Bóng ma hình như là chiêu lên rồi. Hãy để tôi nghĩ về những gì thất gia đã nói. Nhớ nhé, sau khi buổi lễ bắt đầu, tôi hô một tiếng có nghĩa là linh hồn đang đến. 2 tiếng hô có nghĩa là linh hồn không thể kiểm soát được. Hai bạn nhanh chóng chạy đến lễ hội tre. Chúng tôi nhớ rồi, sau khi linh hồn xuất hiện, các bạn chọn một người, cầm súng 3 nòng và đốt nó trong lò sưởi. Sau đó đứng dậy và cúi chào 3 lần ở mỗi vị trí trong số 8 vị trí. Trong trận pháp, bạn có thể hỏi linh hồn. Được. Sau khi nhớ lại mình nên làm gì, tôi lập tức trầm hương bỏ vào bát. Sau đó cúi đầu, làm theo chỉ dẫn của thất gia. Chắc là có thể bắt đầu hỏi rồi. Là bạn phải không? Khuôn mặt này đã giống với một khuôn mặt xa lạ khác. Trùng hợp rồi. Máng mắt không còn nữa. Sao cô ta lại hỏi chúng ta? Trước đây thất gia đã nói rồi, trong quá trình phục kích, sau khi linh hồn ám trên người, sẽ mất đi một số khả năng làm ma. Cho nên muốn mượn thân thể. Để thể hiện sự oán giận mà cô ta để lại cho chúng ta. Chắc chắn để mắt đến. Có phải là chúng ta không? Tôi không thể không muốn chạy. Chịu đựng đi. Rất không dễ tuyển dụng. Đi hỏi đi. Mê mông, có phải là Lý Tú Mai không? Nếu là bạn, hãy gật đầu. Tại sao cô ta không hành động? Cả ngày không nói một lời. Bạn còn nhớ lúc đó thất gia nói muốn hỏi như thế nào không? Nhớ. Có một điều cần chú ý hơn khi hỏi. Đừng bao giờ hỏi Lý Tú Mai chết như thế nào. Đây là cú đánh của cuộc phục kích. Không vấn đề gì, khi tôi hỏi hai người, tuyệt đối chú ý dùng từ ngữ. Bóng ma ám ảnh, chắc chắn phải có linh hồn hơn linh hồn bình thường. Cho nên cô ta là biết mình là bị người hại chết, rồi biến thành ma. Nếu hỏi hắn chết như thế nào, điều đó chắc chắn đang kích thích cô ta. Vậy phải làm sao? Vậy, nếu chúng ta muốn hỏi Lý Tú Mai chết như thế nào? Phải ngầm. Không thể hỏi trực tiếp, và trong suốt quá trình giao tiếp. Chúng ta phải làm được 2 chữ làm hài lòng. Hiểu rồi. Vì vậy, bất kể Lý Tú Mai có phải là kẻ giết người hay không,
Ít nhất chúng ta không thể chọn cô ta ngay bây giờ, thậm chí phải đứng về phía cô ta, làm cho cô ta cảm thấy người này ở đây để giúp cô ta. Lý Tú Mai, chúng tôi ở đây để giúp cô. Chúng tôi thật sự cảm thấy cô rất đáng thương, muốn giúp cô trả thù, nhưng chúng tôi không biết ai là kẻ giết người. Cô có thể cho chúng tôi biết không? Kẻ giết người đã chôn cô vào tường là ai? Anh ta cư xử không đúng sao? Chuyện gì vậy? Nói là âm hồn không thể nói chuyện, chỉ có thể bám vào người sau, nói bằng giọng nói của người sống. Nhân lúc này rõ ràng đã bị chiếm hữu rồi, nhưng chỉ có thể phát ra âm thanh lạ. Nhưng dáng vẻ vội vàng của cô ta chắc là rất lớn. Đi xa. Thật ra, cô ta bị sao vậy? Chắc là bị cắt lưới trước khi chết. Miệng còn đầy mùi mốt măng. Có người muốn cô ta câm miệng. Là ai? Cũng quá ác rồi. Lý Tú Mai, nếu cô không nói được thì đừng ép buộc. Tôi trực tiếp hỏi cô gật đầu hoặc lắc đầu là được rồi. Nói cho tôi biết, xem người của cô có phải là Lữ Chính Tiên không? Sao phòng khách này đột nhiên có gió? Chắc là bị cái tên này kích thích rồi. Nhanh chóng hỏi xuống để chuyển hướng sự chú ý của cô ta. Anh ta giết cô, có phải vì vụ án giết người 15 năm trước không? Tại sao bạn hỏi trực tiếp như vậy? Bạn không đọc thử xem. Đầu óc tôi trống rỗng. Vụ án giết người đó, có phải Lữ Chính ép cô làm không? Chẳng lẽ hỏi không đúng sao? Tần Phong, bạn không sao chứ? Chị Mai, đừng giận. Hiểu lầm rồi, tôi không có ý trách cô. Cô làm tốt lắm. Gia đình đó nên bị giết. Cô muốn giết cả nhà tôi cũng được. Cô hiểu nhầm ý anh ta rồi. Tôi có hiểu sai không? Phá vỡ những vụ án giết người đó, không phải Lữ Chính ép Lý Tú Mai làm. Hay là người trước hỏi cô có vấn đề? Lữ Chính muốn hại cô, không phải vì 15 năm trước. Ngô Diệp Phàm giúp tôi cùng nhau suy nghĩ đi. Thằng hèn không dám ngẩng đầu lên, chỉ để đó đốt giấy. Nhanh chóng muốn tìm chi tiết liên quan trước đó. Các bạn xem ảnh gia đình này đi. Mối quan hệ của mấy người trong bức ảnh này tuyệt đối không đơn giản. Bức ảnh này luôn cảm thấy có cảm giác bất hòa ở đâu đó. Trong bức ảnh đó, Lữ Chính rất thân thiết với cô bé, nhưng Lý Tú Mai không, là người khi cô ta ghét cô gái nhỏ đó. Bạn có tìm thấy gì không? Bạn và Lữ Chính đã nhận nuôi một cô gái. Cô gái đó là người sống duy nhất trong vụ án diệt môn. Nhưng bạn không thích cô gái đó. Lý do Lữ Chính làm hại bạn, cũng là vì cô gái đó. Trong kế hoạch của bạn, vốn không định để lửa. Nhưng Lữ Chính đã đi trước và bỏ lại cô gái đó, và nhận nuôi cô ấy. Vậy bạn mới là chủ mưu của vụ án diệt môn. Tần Phong, có người từ tổ chính đi ra đánh ngất Thất Gia rồi. Chết tiệt, thằng khốn đó cũng toi rồi. Là ai muốn chạy? Xong rồi, không chỉ có Thất Gia ngất xỉu. Tiểu Thanh cũng mất kiểm soát rồi, không có cách nào. Thất Gia nói tuyệt đối không thể bị làm phiền. Trận pháp này bị phá hủy hoàn toàn. Bạn tìm kiếm trong túi của Thất Gia có phúc không? Có chúng tôi cái này. Thứ này tốt quá. Bạn chăm sóc tốt cho Tiểu Thanh và Thất Gia, tôi sẽ đuổi theo gã đó. Hắn bị đập vào đầu gối. Có thể không chạy xa. Nhanh như vậy người đã biến mất rồi. Hắn là ai mà có thể trốn ở đây? Đó là thời điểm quan trọng để tìm ra sự thật. Phá hủy trận pháp, chẳng lẽ là Lữ Chính Tiên? Hắn chạy rồi. Ưu tiên bây giờ phải đưa Tiểu Thanh và Thất Gia đến bệnh viện. May mà họ không có vấn đề gì lớn. Thất Gia có chút chấn động não nhẹ. Anh đã trả tiền thuốc chưa? Vừa nói rồi, bác sĩ vừa nói tình hình của Tiểu Thanh. Đã đến cấp độ 3 suy nội tạng rồi. Thảo nào Thất Gia nói Tiểu Thanh không sống qua 30 tuổi. Tình trạng thể chất này có thể sống qua 30 tuổi là lạ. Cô ta thật sự là đang lấy mạng kiếm tiền. Cái này đổi nội tạng hàng trăm ngàn hàng triệu thứ. Chúng ta muốn giúp cũng không thể làm gì được. Chúng ta đi gặp cô ta đi, chắc là tỉnh rồi. Đây là báo cáo y tế của bác sĩ. Tôi biết tôi đã kiểm tra sức khỏe rồi.
Nhưng hình như tôi vừa phát hiện ra. Sư phụ phát hiện cái gì? Khi linh hồn đó bám vào tôi đã thấy một số ký ức của cô ấy. Đặc điểm của kẻ giết người đã giết cô ta. Tôi chú ý đến một số. Đừng ngạc nhiên. Thân thể này của tôi thật sự là âm khí quá nặng. Trong buổi lễ, có thể nắm bắt một số kỷ niệm. Tiểu Thanh sư phụ nhìn thấy cái gì? Kẻ đã giết Lý Tú Mai. Trông như thế nào? Hắn là mặt chữ quốc gia, khoảng 30 tuổi. Có một nốt ruồi lớn ở dái tay phải. Ngoài ra, khi Lý Tú Mai bị giết, ngoài ra còn có một bé gái 5 đến 6 tuổi cũng có mặt tại hiện trường. Cô bé đã chứng kiến toàn bộ sự việc. Thật sự như thất gia đoán. Khi Lý Tú Mai bị giết, ngay cả khi đổ 11 măng, có một đứa trẻ nhìn chằm chằm, thật là một kẻ biến thái. Cẩn thận, sư phụ, xem có phải cô gái này không? Bức ảnh này đi. Nó mơ hồ, tôi không chắc. Hơi giống. Xem ra Lý Tú Mai đây là Lữ Chính giết. Khi Lữ Chính giết hắn, cô bé kia cũng ở hiện trường xem. Cái chết của Lý Tú Mai hình như cũng là vì cô bé này đang đối xử với cô gái này trước. Rốt cuộc có cảm xúc gì? Vì cô gái này không ngại tàn nhẫn giết người bên cạnh gối của mình, cho hắn xem hiện trường vụ giết người của mình. Hành xáo này căn bản không thể dùng lễ dường để giải thích. Chỉ có thể nói anh ta là một kẻ biến thái hoàn toàn. Tôi nghĩ điều kỳ lạ nhất là Lý Tú Mai và Lữ Chính Tiên sao lại giết gia đình đó? Chỉ vì tiền thuê nhà. Hơn nữa nếu Lý Tú Mai là chủ mưu, cô ta một người phụ nữ bị điên đến mức độ nào mới có thể giết cả nhà? Ngay cả cô gái nhỏ cũng không chịu bỏ qua. Phải, lý do này không thể dính chân vì tiền thuê nhà. Cảm ơn vì đã tới. Bạn nghĩ sao? Tôi bị chấn động rồi, tôi còn nhìn cái gì nữa? Ngoài ra, tôi không liên quan gì đến hai vụ án này. Tôi không biết nhiều như các bạn. Sao lúc nào cũng thích hỏi tôi? Đây không phải là bạn là người cao sao? Nhưng người đã câu cá cho tôi tối nay, hắn chắc không phải là Lữ Chính Tiên. Nếu hắn là Lữ Chính Tiên, làm sao hắn biết chúng ta sẽ đi chiêu hồn tối nay? Trừ phi tên Lữ Chính này ở bên cạnh các bạn. Hắn biết các bạn đang làm gì. Nhưng mấy ngày nay chúng tôi ngoại trừ mấy người ở hiện trường, một số lưu ca, tôi về nhà thăm ông ấy, bố tôi và ông tôi, người rõ ràng tuổi tác không bằng Thất gia và Lưu ca. Và mặt chữ quốc gia, bên phải thùy tai còn có đặc điểm của một nốt ruồi lớn. Cũng không phải bố tôi, lạ thật, không ai trong chúng tôi từng tiếp xúc với Lữ Chính Tiên. Nhưng đêm nay, người đàn ông này, nếu hắn không phải là Lữ Chính Tiên, tại sao anh ta lại đến để phá hoại nghi thức? Hắn hẳn là cùng Lữ Chính Tiên, hoặc có liên quan gì đến Lý Tú Mai. Hơn nữa hắn biết thi thể của Lý Tú Mai đã bị cảnh sát bắt giữ. Phương phát hiện, hắn sợ bị lộ sẽ liên lụy đến hắn. Và người này chắc chắn biết một số cách. Từ hắn phá hoại chiêu hồn trận pháp liền nhìn ra được. Hắn đang trốn trong đó, không sợ bị âm hồn của Lý Tú Mai bắt được. Nếu tôi đoán đúng, hắn ở dưới gầm giường, thay thế một lá bùa trừ tà. Nếu không hắn không dám trốn. Và lá bùa đó, bây giờ hầu hết vẫn còn dán dưới gầm giường. Lát nữa chúng tôi sẽ kiểm tra lại. Lý Tú Mai không còn nhiều thời gian cho các bạn. Chỉ có 7 ngày. Trong 7 ngày nữa, bạn sẽ tìm thấy Lữ Chính Tiên. Hoặc là tìm ra tất cả sự thật. Nếu không hai người sẽ phải xuống đó. Các bạn muốn xem tiếp theo? Bạn có thể vào trang chủ của tôi để đặt góc dưới bên trái của tác phẩm. Cảm ơn mọi người đã hiểu và ủng hộ.